Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Thạch Hạo tới mỏ khoáng thạch, ngay lập tức anh ấy đã liềm vác nó đi và bỏ chạy về phương xa. Sang tập 146, chúng ta sẽ mở đầu với hình ảnh ở tại Thiên Nhân tộc. Lúc này, sau khi bảo vật bị mất, một vị lão nhân đã liền trở về tộc để bẩm báo. Biết được tin này, cái tên U Vũ kia vô cùng tức giận. Ngay lập tức, đám người này đã liền tính kế, dường như bọn họ đang có kế hoạch nào đó. Nghe được tin này, Vân Hy kinh ngạc. Thế nhưng trong ánh mắt nàng lộ rõ một sự sợ hãi, dường như nàng đã phát hiện ra manh mối. Cũng trong lúc đó, sau khi thoát khỏi đám người kia, Thạch Hạo liền đem tảng đá đập vỡ. Rất nhanh, nó liền để lộ ra bên trong là một quả trứng. Nhìn nó, Thạch Hạo vô cùng tò mò. Cho dù anh ấy tỉ mỉ xem xét, thế nhưng vẫn không chắc chắn nó là gì. Chỉ phỏng đoán quả trứng kia chính là tiên trùng. Đến đây, Thạch Hạo thầm nghĩ, nếu như ăn quả trứng này, anh ấy rất có thể đạt được vận may. Thế nhưng, mặc dù nghĩ vậy, anh ấy vẫn cẩn thận tính toán. Cuối cùng, không suy nghĩ gì nhiều nữa, Thạch Hạo liền đem thứ này trở về hỏi Tề Đạo Lâm, bởi vì chỉ có vị lão nhân kia mới biết nó là gì. Thời gian qua đi, Thạch Hạo rất nhanh đã trở về. Vừa gặp Tề Đạo Lâm, Thạch Hạo đã liền lấy ra quả trứng kia cho ông ta xem. Sau đó, thanh âm vang lên nói, đạo chủ, ông xem đây là trứng gì, nếu như ăn thì hiệu quả như thế nào? Người cái tên phá của này, còn muốn ăn sao? Vậy đến tột cùng vật này là cái gì? Quá nửa là một loại tinh kim, có thể là tinh kim 7 màu, có thể là tinh kim hư không, nói chung không phải là trứng. Như vậy, con có cần thần hỏa nữa không? Hay dựa vào hạt giống đạo này là có thể tiến vào thần hỏa cảnh? Chỉ có một chút khả năng mà thôi. Đạo chủ, con nên làm như thế nào? Nếu sử dụng thành công, chắc chắn là tốt, nếu không thành công, người sẽ thành tro tàn. Nghe vậy, Thạch Hạo vẫn quyết định sẽ liều một lần, dù biết chỉ có 4 phần thành công. Còn Tề Đạo Lâm, ông bây giờ cũng chỉ biết thuận theo Thạch Hạo mà thôi. Rất nhanh, ông đã liền vận chuyển phù văn, nhất thời một luồng ánh sáng đã liền phóng thẳng lên trời cao, sinh ra dị tượng. Sau đó, phù văn cùng cốt thư theo dị tượng kia liền tỏa ra ánh sáng trước mắt Thạch Hạo. Nhìn những thứ này, anh ấy vô cùng kinh ngạc. Nhìn ngắm một hồi, Thạch Hạo từ trong đống cốt thư tùy ý cầm một khối, xem xét tỉ mỉ, nháy mắt liền đã bị hấp dẫn. Thạch Hạo đọc say sưa, mỗi một hàng cốt văn đọc tới mấy chục lần, chăm chú suy nghĩ và phỏng đoán phân tích đến cùng. Cứ thế, mặc cho thời gian trôi qua, Thạch Hạo vẫn cố gắng nghiên cứu từng miếng cốt thư một. Cứ thế, anh ấy cảm nhận và lĩnh ngộ toàn bộ. Cuối cùng xong xuôi, Thạch Hạo cũng liền tiến hành tu luyện. Nhất thời, lấy anh ấy làm trung tâm, phù văn rất nhanh đã tỏa sáng. Trên trời cao, côn bằng cùng chim tước như hòa quyện vào nhau. Giờ khắc này, toàn bộ cơ thể Thạch Hạo đã được bao phủ bởi luồng ánh sáng rực rỡ. Lặng lặng ngồi tại chỗ, Thạch Hạo liên tục vận chuyển phù văn. Thế nhưng đột nhiên, từ nơi anh ấy đang ngồi, một luồng ánh sáng đỏ bất chợt phóng ra. Sau đó, ánh mắt lóe lên quang mang, xung quanh Thạch Hạo, đất đá như nổ tung, toàn bộ nổi lên những tảng đá lớn. Cuối cùng, một luồng ánh sáng vàng tỏa ra, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một con chân long vàng rực xuất hiện gầm thét giữa trời. Sau đó, trải qua thời gian, nó liền lóe sáng rồi chợt hóa nhỏ lại thành một khối cầu và từ từ dung nhập vào mi tâm Thạch Hạo. Ánh sáng trong con ngươi Thạch Hạo tăng vọt, tựa như một thanh kiếm sắc bén dài mấy trăm trượng, bắn ra rất xa. Hắn đã tăng cấp tôn giả cảnh hậu kỳ. Tích lũy quá nhiều, hôm nay theo nguyên thần lớn mạnh thì cảnh giới của hắn cũng đột phá, nâng cao một cấp, khiến hắn mạnh mẽ vô cùng. Thạch Hạo đột phá, cảm giác mạnh mẽ chưa từng có, chùm sáng trong đôi mắt tựa như kiếm sắc càn quét khắp nơi này. Thế vậy, ngay cả Tề Đạo Lâm cũng giật mình, ánh mắt thâm thúy nhìn chằm chằm Thạch Hạo như muốn xem hết ngọn ngành của hắn. Sau một hồi, Tề Đạo Lâm gật đầu, nhìn Thạch Hạo ông mừng rỡ, được ông tán thưởng như thế này có thể nói là lần đầu tiên. Còn Thạch Hạo sau khi tỉnh táo lại, nhìn lão nhân trước mắt, thanh âm đã liền vang lên nói, đạo chủ, con muốn đi xem bên ngoài thế nào một chút. Đi đi, không cần nể nang bất cứ điều gì. Nghe vậy, Thạch Hạo liền không người hành lễ trước Tề Đạo Lâm, rồi thân hình liền tiêu biến. Rất nhanh, thời gian trôi qua, anh ấy đã liền xuất hiện ở một nơi khác, nơi đó chính là Phủ Phong Thành, sát với biên giới Hỏa Châu. Vừa tới đây, Thạch Hạo cũng cẩn thận nghe ngóng một chút tin tức về Thiên Nhân tộc. Giờ đây, anh ấy rất muốn biết đám người kia đang làm gì. Đến đây thì hết tập 146 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.